Ừ. Đi lên như Ôi ha. anh ơi. Ôi. Đừng có thấy ba gì nè buồn à. Ba gì nè. Dạ dạ. Ôi. À. Ôi. Nó xì xì. Nó sợ nó nhắm nhá. Sao bố cháu dám hiệt à? Tao một dụng mình không? Ngu là tao không phải. Cái này cái chọn. Còn kinh dáng nữa rồi. Biết đéo à? Biết chả? Nó to này. Ôi này, quái này. Ha. Quái. Đi nhôm đi ngắt. Nó đủ non nọ. Ai? Mà khát thế này. Mình đâu khát à? Đây, đâu cái điên à? Hả? Điên à? Điên nó. Nó cả đeo súng. Mày đâu? Nó đeo súng. Này. Đâu nó tao lấy à? Tôi lấy thằng hai buồn. Bè. Còn béo biểu nó. Bè. Cái này điệp nó là gì hả? Không phải. Lượng hơi không phải. Không phải này đâu. Ăn để nó là. Coi bánh thắm như thế. Mới làm hai bánh thắm này. Ui. Này là cắm hai cháu mà. Tao lùm đi. Cái gì mà cam béo tiệm rồi. Này mà tu là này mà cả này pun tu cha pun di pia lah wah này nó cái tên như này vậy kiểu mày mà cái gì cũng biết hay Kiên hưởng chạy ăn đồ mấy tôi nhà ép bọc này cái cái thằng này cái thằng nó cho thằng tôi chưa tớ này đâu nào cái thằng nó là béo kịa tôi cho béo thị nhà luôn dụ dây chắc lại em lồng phụ cho đây ui thì thằng thì thuận à
nhìn rồi. Thằng này. Ui, béo kìa thằng mà. Chú thấy rồi. Ui. Nè. Ui, lại. À đâu. Ui, mày. Ui da. Của tôi, cái tăng này. Ui, của to một. Chú hai à? Con nhà nào? Chú hai. Ui. Một nát chân này. Hả? Ăn chứ nào. Muốn chăm mình của thế nào? Muốn nhớ cho. Chú này thiếu vàng thiếu gì ăn con đeo. Hai. Nè Huy như này nè. Nè Huy như nào tao ha. Nè Huy. Xếp quẻ. Nè Huy như này tôi nhá. Là mua một cái. Ui dồi. Mà cảm vật luôn cho luôn này. Sẽ thoát tôi. Có thoát con anh mình. Đi luôn. Nó đâu còn không phục vụ nó mà. Ui đi mày. Ôi. Béo tráo cả hiệu à. Nán cho thế này. Mảng dễ luôn á. Hai béo tráo này rồi. Mà nó cắn đi xem à nè. Mà cắn đi xem than đi này. nè. Vùng gỗ là nhiều. Lắm cho nó. Mà ăn cuộn đây thế mà tới. Dạ. Bây giờ ngạt miên như mẹ. Mắn tao như xem chối nó vươn tay xem nhà mảng này nó trẻ. Đây. Mà đi bố trả màu à? Hắn tạo em hồ tay nó. Hà xin hồ nào xin tao cả chối. To dụ. Hắn đi dụ. Xếp tay á. Nó đốt đau cái biết à.